Sự thật về bóng đá Brazil được phơi bày. Mất vé dự Olympic 2024, đứng thứ 6 ở vòng loại World Cup 2026. Bị loại sớm ở tứ kết Copa America 2024, bóng đá Brazil đang lâm cảnh khủng hoảng. Thời gian này 10 năm trước, tuyển Brazil trải qua ngày kinh hoàng trên sân Miné Y Giáo ở Belo Horizonte, Brazil. Đội chủ nhà của World Cup 2014 bị tuyển Đức đè bẹp với tỷ số 1-7 ở trận bán kết. Những lời cảnh báo. Khi ấy, sói già Mario Zagallo, nhà vô địch World Cup với tư cách vừa là cầu thủ và huấn luyện viên của Brazil, cảnh báo về tình trạng bàn tháo những tài năng trẻ từ sớm của các câu lạc bộ, phóng viên và cho rằng bóng đá Brazil có nguy cơ đánh mất bản sắc. 20 trôi qua từ khi đạo luật tại châu Âu thay đổi, cho phép công dân ngoài khối Liên minh châu Âu (EU) dễ dàng thực hiện các hoạt động mua bán. Điều này dẫn tới làn sóng tăng vọt không có điểm dừng với bóng đá Brazil khi họ mất đi hàng trăm cầu thủ mỗi năm. Nhà sử học David Gomez nói với JP, đạo luật ảnh hưởng đến sự phát triển bản sắc của bóng đá Brazil. Ông Gomez đang nghiên cứu lịch sử bóng đá ở Rio de Janeiro trong nhiều năm. Theo đó, nhà sử học này đi tới kết luận rằng những cầu thủ Brazil tài năng nhất đang bị tước đi thời gian cần thiết để có thể phát triển một cách toàn diện ở quê nhà. Nói cách khác, những viên ngọc thô của bóng đá Brazil thường bị bán sang các đội bóng tại châu Âu từ rất sớm. Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng tới bản sắc bóng đá của quốc gia Nam Mỹ. Theo thời gian, các cầu thủ Brazil mất đi sự ngẫu hứng, đó là những pha dê bóng ngoạn mục khiến người hâm mộ bật khỏi chỗ ngồi. Trong trận thua Uruguay sau loạt luân lưu tại tứ kết Copa America 2024 hôm 7 tháng 7, đội tuyển Brazil trình diễn thứ bóng đá nhợt nhạt, thiếu sáng tạo. Selecao có thể đổ lỗi cho việc thiếu đi Vinicius Junior và Neymar làm ảnh hưởng đến sức tấn công. Tuy nhiên điều đó vẫn khác xa những gì người hâm mộ mong đợi ở gã khổng lồ của bóng đá Nam Mỹ. Theo Opta, tuyển Brazil chỉ có 3 cú sút trúng đích trong ngày bị Uruguay đánh bại. Thần đồng Endrique, người được chọn đá thay Vinicius, trên hàng công chỉ thực hiện một đường chuyền thành công trong 90 phút. Đường chuyền duy nhất cầu thủ này có được mà không bị đối thủ truy cản là pha giao bóng. Đó là chỉ số đáng kinh ngạc với cầu thủ được thổi phồng về tài năng khi ghi bàn liên tiếp trong các trận gặp Anh và Tây Ban Nha hồi tháng 3. Endrique làm điều đó trước khi sang tuổi 18, điều chỉ có huyền thoại Pele làm được. Sắp tới, Endrique sẽ chuyển tới Real Madrid thi đấu. Sự thiếu bản sắc của bóng đá Brazil là vấn đề nổi cộm từ lâu. Với việc hầu hết cầu thủ đang chơi bóng ở các câu lạc bộ hàng đầu châu Âu, nơi có lối chơi đậm tính chiến thuật, điều này khiến dàn sao Brazil phai nhạt những tố chất bẩm sinh, như khả năng nhảy múa cùng trái bóng. Ngay cả huấn luyện viên Lionel Scaloni của Argentina từng thốt lên rằng các trận đấu ngày nay trở nên quá thô cứng. Ông nói với Marca hồi tháng 1, chúng ta không thể ai dê bóng trên sân nữa, vì khi cầu thủ nhận được bóng, huấn luyện viên sẽ nói chuyển đi. Hãy tưởng tượng nếu Messi khi 18 tuổi đã bị các huấn luyện viên luôn miệng bảo rằng chuyển đi, thì chúng ta sẽ không bao giờ thấy được cậu ấy tài năng thế nào như hôm nay. Đây chính xác là vấn đề bóng đá Brazil gặp phải. Họ không có lối chơi phù hợp, thiếu sáng tạo trầm trọng do sự phát triển bóng đá hiện đại. Quá tập trung vào khía cạnh chiến thuật đến nỗi sự ngẫu hứng từng là một trong những người bạn thân thiết của cầu thủ dần mất đi. Những vụ bàn tháo tài năng cây nhà lá vườn không phải vấn đề duy nhất với bóng đá Brazil. Mọi sự chú ý chỉ thường đổ dồn vào các phi vụ đình đám như Vinicius Junior năm 2018 hay Endrique sang Real Madrid vào hè năm ngoái. Giải VDQV nước này cũng suy yếu. Đó một phần do số lượng tài năng thi đấu tại đây ngày càng ít. Người ta có thể so sánh được với việc khai thác nguyên liệu thô. Điểm khác biệt duy nhất là không phải đồng, dầu hay lithium mà các nước công nghiệp phát triển giàu có đang mua, mà đó là những tài năng bóng đá. Rafael, tiền đạo người Brazil từng cùng Busquets vô địch Bundesliga năm 2009, nói với JP rằng khẩu hiệu Jogo Bonito, trận đấu đẹp, bị méo mó, không còn có thể nhận ra nữa. Thứ bóng đá hoa mỹ của Brazil ngày nào đã không còn tồn tại. Rafael, hiện sắm vai chuyên gia của Globo thành viên, nhấn mạnh việc các cầu thủ Brazil thích nghi với phong cách bóng đá châu Âu là điều bình thường, nhưng họ không thể theo kịp xu hướng. Các cầu thủ chơi bóng tại Brazil có nhiệt độ và tốc độ khác với những đồng nghiệp thi đấu ở châu Âu, cựu cầu thủ 44 tuổi nói thêm. Những vấn đề ngoài kiểm soát. Trong khi đó, nhà sử học Diego Gomez phân tích rằng cuộc đổ bộ ồ ạt của cầu thủ Brazil tới Premier League cũng là một phần khiến bóng đá nước này đi xuống. Các cầu thủ vẫn luôn coi Premier League là thước đo của mọi thứ trong bóng đá cấp câu lạc bộ trên toàn thế giới. Làm sao Premier League trở thành giải đấu lớn nhất thế giới nếu các câu lạc bộ không thu hút được những cầu thủ giỏi nhất cũng như không có truyền thống vô địch World Cup? Ông Diego Gomez đặt ra câu hỏi. Premier League chỉ được vận hành bằng cách nhập khẩu những cầu thủ tài năng đến từ Mỹ Latin và châu Phi. Brazil cũng là nguồn tài nguyên vô tận để họ khai thác. Song, hãy tưởng tượng giải vô địch quốc gia Brazil sẽ mạnh thế nào nếu những cầu thủ thi đấu tại đây có thể kiếm được nguồn thu nhập khổng lồ như lúc chơi bóng tại Anh. Sử gia người Brazil tiếp tục. Trong bối cảnh bóng đá tại châu Âu, đặc biệt ở top 5 giải vô địch quốc gia hàng đầu tiếp tục phát triển, tiền bản quyền truyền hình ngày càng tăng cao, điều đó cung cấp nguồn thu kếch xù cho các đội bóng. Điều này giúp họ dễ dàng lôi kéo các tài năng từ khắp thế giới.
Đảo ngược xu hướng này thực sự là nhiệm vụ rất khó khăn. Bóng đá Brazil vì thế sẽ tiếp tục bị cuốn vào dòng chảy không có điểm dừng. Xây dựng một giải đấu mạnh ở Brazil đòi hỏi một câu lạc bộ phải được quản lý tốt, ông Diego Gomes nêu quan điểm. Bạn cũng cần tìm ra cách giảm sự phụ thuộc vào các hoạt động chuyển nhượng. Chúng tôi cần luật pháp bảo vệ các câu lạc bộ phát triển tài năng.